Chào quý khán giả. Đây là cái video quay về cái cách người ta làm ra cái dàn cầu để mà lắp đặt xuống cái cano máy âm hoặc là vỏ lãi máy âm. Đó là khúc gỗ đưa lên khuôn tiện. Người ta tiện ra, xứ mình gọi là cái bật cây. Cái này sẽ là cái miếng đệm ở giữa cái cốt láp và cái bọc láp chống ma sát. Sau khi mình đo cái bề hoành lọt vào trong cái bọc láp, bắt đầu khoan cái lỗ ở giữa cho vừa với cái cốt láp. Vậy là xong được một cái bật cây, và mình phải làm thêm nhiều cái bật cây mới đủ. Người ta làm cái này, một mặt sẽ tiếp xúc trực tiếp vào cốt láp, mặt còn lại sẽ tiếp xúc vào bộ phận giảm gung. Bộ phận giảm gung sẽ tiếp xúc vào hộp số hoặc động cơ.
Làm như vậy để giữ được cái mặt tiếp xúc và cốt láp dính chặt vào nhau. Đây là cái phần bạc cây lúc ban đầu người ta đóng vào trong đó để chống ma sát, chống mòn giữa bọc láp và cốt láp. Đây là cây láp hoàn thiện trước khi đưa vào cano máy âm hoặc là vỏ lãi máy âm. Đó, mình tráng composite vậy đó. Trong đó có bắt bát nha, có bắt cái bát, nghĩa là hàng cái bát ngang với cái bọc láp để giữ bọc láp, đựng cho bọc láp nó xây. Mình mà có giống như là nói cho anh em là dễ xử lý nhất cái cốt láp. Mình trắng nước á, mình ra mình mua cái này nè, cái thun ha. Thí dụ như cốt láp của mình máy thì mình mua cái lỗ này máy, rồi cái bọc láp của mình máy thì mình mua máy, mua cũng như là bọc láp 45 49 gì đó thì mình mua theo ở mà tiệm ấy nó bán đầy đủ hết. Xong cái về mình bắt vô đây ha, mình bắt vô đây nè để nó giữ nước lại. Đầu này mình siết một cái cổ dê nữa ha, đầu này nè, đầu này siết cái cổ dê giống như cổ dê này đó. Đây là cách chắn nước đơn giản nhất ha, mình nói trước đây là cách chắn nước đơn giản nhất, nhưng mà hiệu quả không cao, tại vì làm đơn giản thì hiệu quả đâu cao, đúng không? Còn mình làm cầu kỳ tí xíu thì cái hiệu quả giống như mình xài bền hơn vậy đó. Đây là cách chắn là đơn giản và rẻ tiền nhất là vậy đó. Cái này nó cũng rẻ. Đây ha, sau khi mình để cái láp xong cái mình chán composite lên đây, sợi rồi đầy đủ luôn. Cái này khô rồi. Còn ở tiệm Thái thì nó trắng nước không phải bằng cái đó đơn giản vậy ha, nó trắng nước bằng cái cách khác, cái giá tiền cao hơn nhưng mà mình xài nó bền hơn vậy đó. Tiền nào của nấy mà.